thay cái này nhá. Xong tí sửa xong tí lại lấy. Cái này có cần đánh gì trong phun sân lại không? Chỉ có em đánh vào phun cho mới nhá. Thế để đây chị. Lúc mà chị làm. Rồi, có sửa máy không? Hết 2 cái rồi. Hết rồi. Ôi, nước rồi. Tí chị thay hộ em cái này vào cái này nhá. Đây cái bên này sang bên này phải không? Hộ em thay cái này vào máy này nhá. Vâng. Xong tí sửa xong tí em quay lại lấy. Thế cái này có cần đánh gì xong phun sân lại không? Chỉ có hộ em đánh phun cho mới vào nhá. Thế để đây cho chị. Lúc nữa chị làm. Cứ sửa tí em quay lại lấy nhá.
cái này em không lấy nữa. Không lấy à? Em chị lấy rồi. Mình lót xe luôn. Em lấy cái này. Cái bao tiền này chị ơi? Chị lấy 60.000. 60 này. Bảo nó giá thực thường nhưng mà